Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, assemblies and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh. Thiên chiến diệu hàm luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ thác là hợp chương vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Sadanto Suche Doye Ulahodi San Miao Samputo Sie. Namo Tạc Đạc Tha Toya Daya Alahade Tam Miệu Tam Bộ Đa Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, in 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors of Amitabha. 诸佛菩萨、师父、地藏菩萨、师父上人、各位比丘尼、各位上智师，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa quý sư cô và các vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 30th of April. Is this Easter's weekend? I think. Last week? Oh, really? I'm a week late. Oh. Well, better late than never. Well, happy Easter, belated. Happy Easter. Let's see, another one. Let's see, is it big screen? How do you go big screen now? F5, Control F5, Shift F5. Okay. Shift F5. There you go. Okay, 30th of April on the Earth Store Bodhisattva, year 2011. We're on slide 1451 of the Earth Store Bodhisattva, talking about the benefits of doing this sutra, this beautiful sutra that we're preparing right now. That is this beautiful sutra on filial piety. Kinh Địa Tạng Bồ Tát là kinh đặc biệt, là kinh về hiếu thảo. Filial piety is one of the most important virtues in Asian culture. Cái hiếu thảo là một trong những cái đức mà quan trọng nhất trong cái nền văn hóa Á Châu mình. And it's no longer being taught to the next generation. Đời sau không còn ai dạy về cái chuyện này nữa. Cái thế hệ trẻ bây giờ nó đi theo Tây phương, nó quên cái hiếu. And this is why we need to spend time explaining the sutra, the Earth Store Sutra. Bởi vậy chúng ta bỏ thời giờ để giảng cái kinh Địa Tạng này, to try to preserve the essence, one of the beautiful things about the Asian culture.
Đây là một trong cái hiếu để cái kinh về hiếu này, để giảng cái kinh về hiếu thảo này để cho bảo tồn cái tinh hoa của cái văn hóa Á Châu mình. But not only for the cultural reason, but also for spiritual reasons as well, because there are 28 benefits associated with maintaining this sutra. Không phải về cái chuyện văn hóa không, mà còn những cái lời linh thiêng nữa khi mà chúng ta duy trì cái kinh này. Number one, they will be remembered and protected by the gods and the dragons. Thứ nhất là thiên long chúng hộ niệm. We are in this world, on the human realm, and on this earth, under the jurisdiction of the gods. Chúng ta, mặc dầu mình không muốn công nhận cái chuyện đó, thì cái loài người là dưới cái sự cai quản của cõi trời. Okay, we are in the ancients known as the heaven mandates. Nhưng Khổng Tử đời xưa thì ta nói là có cái thiên lệnh là trời ra lệnh ra. And we in fact, if we do good, then the heavenly beings then are supportive and protective of us. Nếu chúng ta mà hành thiện thì những cái cõi trời người ta sẽ ủng hộ với bảo vệ cho mình. If we are evil, then the heavenly beings frown and then attempted to punish us. Nếu chúng ta mà không được tốt thì cõi trời không thích thú và có thể trừng trị chúng ta. For example, and only are they and the heavenly beings also command the dragons as well. Cái cõi trời họ còn điều khiển cái rồng nữa. Okay. And for example, dragons are the beings in charge of the rains, tornadoes, tsunamis, earthquakes, and so on. Chẳng như rồng là nó cai quản về mưa, gió lốc, sóng thần, động đất. Cái đó là của rồng, nó cai quản. So those things don't happen. They only happen as a result of the retribution for our not good deeds or unwholesome deeds. Thì những cái chuyện thiên tai nó xảy ra là tại vì là cái kết quả của những cái hành động nó không được tốt đẹp của chúng ta. So if we there are some people who maintain the sutra, this Earth Store Sutra. Có những người ta trì cái kinh này, tụng kinh này mỗi ngày. Then they are remembered and protected by these gods and dragons. Thì họ được bảo vệ cho những cõi trời. Not only are they protected by the gods and the dragons, they also protected by the heavenly asuras and the other heavenly beings, because the gods command them all. Không phải riêng của cõi trời không, hay là cõi rồng không, mà còn những cái thiên long bát bộ nữa đều bảo vệ cho chúng ta nữa. Tại vì cái thiên long bát bộ là nó dưới sự điều khiển của người của mấy cái vua trời. And it says here, if you recite the sutra, they appear in space and praise you. Okay. They have high regards for this particular sutra. Rồi, trong này nói nữa là nếu như mà mình tụng cái kinh này thì mấy cái mấy cái người đấng đó, mấy cái hạng người đó họ hiện trong không trung và khen ngợi chúng ta. Any questions or comments? Number two, the fruits of the goodness will increase daily. Thứ nhì, thiện quả tăng trưởng.
This morning we talked about blessings. Hồi sáng mình nói về cái phước. Okay. No one asked me how are these blessings. The point that we made this morning, you weren't here, some of you weren't here, is that we need to accrue blessings. Should be a unrelenting effort to accrue blessings. Hồi sáng chúng ta nói với những người không tới, có mặt ở đây, nói rằng là mình sống, người khéo léo thì biết tăng trưởng cái phước của mình. Okay. But no one, because blessings is the real wealth you're gonna have, that you can carry with you lifetime after lifetime. Cái phước là cái tài sản chúng ta mà có thể có đời kiếp kiếp. Okay, the money you make this lifetime you cannot carry with you. Cái tiền chúng ta làm ngày cái cuộc đời này mình đem theo chứ không được. There's no way for you to bring the money you make this lifetime. Okay? But the blessings you generate this lifetime will go with you forever until you use them. Ngược lại, cái phước mà chúng ta tạo ra cái kiếp này là chúng ta có thể đem cái phước đó đi với chúng ta đời kiếp kiếp cho đến khi chúng ta dùng luôn. Okay? Any questions about that or any disagreements about that? So that's why I advocated this morning that we should be creating blessings instead of creating money. Thành ra hồi sáng tôi mới nói là mình nên tạo phước thay vì mình tạo tiền, làm ra phước thay vì làm ra tiền. Tại cái tiền nó because money is short term, blessings is much more long term. Tại vì cái phước là nó lâu dài, còn cái tiền là nó ngắn hạn. Okay? But no one ever asked me, how do you convert from blessings to money? Điều sáng nay ai cũng nghe say mê, không ai hỏi tôi rằng làm sao mà chuyển từ phước ra tiền bây giờ. Because you're so well off, you don't have no need for money, so there's no need for ask for the question. Hồi sáng ai cũng giàu có, ta không cần ai cần hỏi là làm sao mà chuyển phước là ra tiền. You see, this is a problem when you lecture to a bunch of wealthy people. Dạy mấy người giàu như vậy đó. You don't ask the right questions. Dạy cái chuyện quan trọng nhất mà không biết để mà hỏi nữa. Cái phước mà không làm sao mà chuyển phước thành tiền mới là cái chuyện quan trọng. The key is to know how to turn blessings into money, isn't it? No, it must be some kind of conversion. Okay, and this is number 2. Okay, the fruits of the goodness is how you convert your blessings into concrete things that you can benefit. Okay, so thành ra cái phần thứ nhì là phần này nó nói về cái thiện quả tăng trưởng. Remember I said about blessings being goodness. Hồi sáng tôi nói sao? Cái phước là cái thiện. Okay, and therefore for your blessings to mature quicker into something you can use, okay, of use to you, you should increase the maturation of these seeds. Thành chứ gì có thể muốn được cái hưởng càng sớm thì phải có một cái làm cái gì để những cái chủng tử này, những cái phước này nó thành thục. Okay, and therefore practicing this Earth Store Bodhisattva Dharma door is one way to precipitate the maturation of your blessings. Thành ra cái vị làm chuyện tốt, làm chuyện thiện, hoặc là cái vị tụng cái kinh Địa Tạng này nó tăng trưởng, nó làm những cái chủng tử đó nó thành thục sớm hơn. Okay. And one consequence is that you will not retreat from cultivation, and you actually can progress vigorously. Một cái kết quả của cái sự thành thục của những cái phước đó là mình sẽ không thối bộ trong cái chuyện tu hành, mà thiệt ra còn có tinh tấn để mà
tiếp tục tu hành. Questions? Number 3, they will accumulate superior causes for sagehood. Thứ ba, tập thánh thường nhân. Có nghĩa là tích tụ được nhiều cái nhân để đắc được thánh quả. Sagehood is a term that describes transcendental wisdom, the beings who are endowed with transcendental wisdom. Thánh nhân là gì? Thánh nhân là những cái vị mà có cái sự trí huệ mà xuất thế, meaning that they are no longer confused by this world. Có nghĩa là thánh nhân là họ không bị mê hoặc bởi những cái sự kiện trong cái thế gian này. Okay? It's because of the lack of wisdom. It's because of the confusion that we experience that we make mistakes. Mình làm lỗi lầm là tại vì mình thiếu sáng suốt. Mình làm lỗi lầm là tại vì mình bị hồ đồ. And so, and therefore, because of we make mistakes, we create offenses, and that's why we suffer. Because the suffering is a result of these bad seeds, these offenses maturing. Thành cái chuyện mình khổ là tại vì những cái ác báo đó, nó đi đến, nó là những cái ác nhân nó thành thục, thành mình phải chịu khổ. And in order to end suffering, what you have to learn to do is not to create the seeds for suffering. Thành quý vị muốn hết khổ thì dễ lắm, chỉ cần có đủ trí huệ để mà không tạo những cái nhân khổ thì sẽ hết khổ. It's that simple. You stop creating the causes for you to suffer. Muốn hết khổ là mình chỉ cần đừng có tạo cái nhân khổ thôi là mình sẽ hết khổ ngay lập tức. Does it make sense? Questions, comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? So how do you get transcendental wisdom? Sao thoát được mở được cái huệ thoát khổ? Any ideas? How do you open transcendental wisdom? You've been here for some time now. How do you go about doing that? I have not opened yet. Tôi hỏi là ông ước thì sao mở cái huệ xuất thế, mà tôi chưa mở sao mà trả lời được. Ok, sư cô hiền nhã. Cái huệ xuất thế sao? So I asked the nun now, is she supposed to be accomplished cultivator? So I'm asking her. Sao cô? So I only hear you speak about theory, but I haven't been able to do it. Okay, anyone has who has done it? Có ai làm được chưa? Bác Hòa làm được chưa? Chưa. This is what's interesting about the nature of ignorance. The nature of ignorance is very well structured. Cái sự vô minh của mình nó có cái cơ cấu nó rất rõ ràng. It's not haphazard at all. Cái sự vô minh của mình nó không phải là nó vô lý đâu nghe. Nó có sự nó có từng cái thành phần rất rõ ràng. It has very distinctive components. Okay? The Buddha describes it. Cái vô minh của mình, cái thiếu sáng suốt mình. Đức Phật giảng rất là hay.
he describes it as this. He describes it as knots. A rope you have straight, and you tie it into knots. You have knots. Okay? So the nature of ignorance is that these knots you need to undo. Okay? Thành cái vô minh của mình á, là nó có giống như mình lấy cái sợi dây ấy, mình cột lại. Đức Phật dược mình cột cái dây lại, nên làm thành cái guốc. Ok? Thành ra cái vô minh nó có từng cái loại guốc như vậy. Thành muốn hết cái vô minh mà phải gỡ những cái guốc đó. So for us to undo, to get rid of the ignorance is to undo these knots. Okay? Easy, right? Yeah, guys. It's too simple. Yes. Oh, he says, the question is, how do we undo these knots? What you do is you stick a finger and then you pry it up and then you pull it out. Lấy ngón tay mình chụp nó, xong mình kéo xong mình rút nó ra một cái là hết ngay. Dễ lắm. Bất cứ sợi dây nào cũng vậy hết. Mấy cái dây mình cột, mình chỉ cần tháo cái nút dây ra thôi. See, it's very easy. If you have a knot like this, everyone can do that. I'll show you, it's so easy. Ai làm cũng được hết. Once I show you, say good. See this? Well, all you have to do is undo it like this. It's no more knots. Everyone knows that. Ai cũng biết cái này hết. See? Very easy. He says, yeah, it's easy once you see it. Okay? It's easy to undo if you see it. The problem, you cannot see what to undo. Cái vô minh nó không phải là cái mở cái guốc, mà cái nào là cái guốc mình phải mở. Mình không biết cái guốc nào ở đâu. Chứ một khi mình chỉ ra rồi thì ai làm cũng được. See, that's my point of ignorance. Once you see what the knot is, you can undo it pretty easily. The difficulty is you recognize whether it's a knot or not. You see, we take so many things for granted. We don't look at them as an obstruction, as undesirable. Tại sao? Cái vô minh mình không thấy cái đó là cái hại cho mình. Okay? Questions or comments? Even though sometimes you can see it, but some has crazy glue on it, it's very tough to undo. Yeah, sometimes there is not easy to undo, but the difficulty first has to be for you to be able to recognize it's this knot is undesirable. It's not to your advantage to hang on to it. Tại cái khó khăn đầu tiên hết mình phải học, mình phải nhìn đó, là nhận thức ra được á, là cái guốc đó nó không phải là tốt cho mình. Now you see why in Buddhism, this is why in Buddhism we need to, for example, to explain sutras to you. Bởi vì trong Phật giáo mình phải nói, quý vị mới thấy là chúng tôi phải giảng pháp cho quý vị nghe. Because the sutras describe these knots. Tại sao phải giảng pháp cho quý vị nghe? Tại vì cái kinh đó, giảng kinh đó, tại vì cái kinh đó, nó miêu tả những cái guốc đó. The sutras describes to you these knots. This is why you need to listen to sutras. Bởi vì phải cần nghe kinh. Kinh đó, mới biết là cái chỗ nào, cái guốc là ở đâu, cái guốc nó ra sao. Okay? Okay. Now, in particular, I will describe some knots for you to see. Bây giờ nói cái gì cho mà vài cái ví dụ. Câu hỏi là muốn cho vài ví dụ phải không? Okay. So the question, I rephrase the question is can you give me some example of these knots? How much time do you have? Muốn cho ví dụ quý vị có bao nhiêu thì giờ? Okay. Examples. Okay. Money is a knot.
Thứ nhất, tiền là một cái gút. Okay. Any questions? Ủa còn Ngân bây giờ sao trở lại đây? What happened to you? Hả? Cái gút. I will describe to you the coarse knots first. Okay, it gets more intricate as you progress. Cái guốc á, nó càng ngày nó càng phức tạp. Okay, tôi có thể diễn tả cái gì những cái guốc mà ở ngoài trước. Okay, I will describe you some of the simpler ones. Okay, the easy one to undo first. Okay, and then it gets more difficult. Những cái guốc này phải biết gỡ cái loại guốc từ từ chứ phải. For example, if I show you these knots, these complicated knots before you're able to undo them, then I'll be wasting your time. Tại vì nếu tôi chỉ quý vị những cái guốc mà nó khó quá đấy, thì quý vị chưa đủ sức gỡ mấy cái guốc này chỉ phí thời giờ quý vị thôi. Okay, and this is why in Buddhism, in Mahayana, we stress drawing near a good knowing advisor. Bởi vì trong Phật giáo mới dạy chúng ta rằng khuyên chúng ta phải thân cận thiện tri thức, because the good knowing advisors can point out to you what not you should be working on next. Tại cái người thiện tri thức sẽ giúp quý vị chỉ quý vị nên gỡ cái guốc nào. Does it make sense? Because there's too many knots. Nhiều guốc quá đi. Mà mình gỡ loạn xà gỡ không được. You cannot do it random. It has to be orderly. Muốn gỡ cái nút phải gỡ từng loại đàng hoàng theo cái thứ tự thì gỡ mới có thành công được. If you want to succeed, you need to do it by orders, in an orderly fashion. You go in an arbitrary manner, you will never succeed. Nếu quý vị làm quờ quàng không bao giờ làm xong hết. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so some examples. Okay. The number one knot, the one major kind of knot we have here in our world is desires. Một cái loại guốc mà mình có ở cái cõi này là cái tham dục. Okay? Whatever we desire is a knot. Tất cả những cái gì mình tham muốn là một cái guốc. Đông lúc sầu sẻ, tại sao mình buồn dữ vậy? Sao ai còn chán nản gì? Why so dejected? What do you mean thousands? Billions. Xanh mặt không? Ai cũng xanh mặt hết. Ôi, tại sao xanh mặt? Tại vì cả triệu, cả tỷ cái loài guốc này luôn. Dễ sợ không? This is how confused we are. Bởi vì mình hồ đồ Ấn Độ như vậy, mình có cả tỷ cái guốc ở đây này. This is the first one you need to undo. Đây là cái loại đầu tiên mình phải chặt, mình phải gỡ ra. Wanna give up? Bỏ cuộc ha? Muốn bỏ cuộc ha? It's useless. There's no way for you to undo. Okay? If you go brute force, you say, okay, I'm going to do all my desires. You can't. Đấy cái gì mà quý vị mà cứ nói là tôi có những cái gì mà tôi muốn ham muốn tôi làm tôi gỡ hết thì quý vị làm không được. Okay, you cannot do it. This is why you need a methodology. Bởi vì quý vị phải cần một cái phương pháp làm mới được. Okay, you need a way to do it. You cannot talk about it. Okay, now. Because there are many of these types of desires. Cái loại tham dục nó nhiều lắm. Okay? You don't know where to begin. Nếu mình nói dục vọng không, mình bắt đầu chỗ nào bây giờ? Right? And this is where
the sutras are so important because it says you go about it by reaching the first dhyana. Thành ra kinh dạy rất rõ ràng. This is why we need to elaborate more on the Earth Store Sutra because it shows you how to get to the first dhyana. Okay? Thành ra cái người thiền tri thức á, dạy quý vị làm sao mà nhập định, đắc được sơ thiền. Because when you reach first dhyana, you get rid of 3 types of knots. 3 types of desires. Thành ra cái sơ thiền là cái bậc đầu tiên mà giúp quý vị chặt được 3 cái loại, gỡ được 3 cái loại nút, 3 cái loại. You can undo like millions of these types of knots. Thành quý vị khi mà dùng cái phương pháp mà đạt tới sơ thiền là quý vị gỡ được cả triệu cái loại gút như vậy luôn. Okay? Millions of them that can be categorized into three types: sleep, food, and sex. Ba cái loại mà tham dục mình rất là nặng. Bây giờ mình phải gỡ đầu tiên hết là ngủ, ăn và tình dục. Everyone is giggling now. Ai cũng cười vậy. Everyone is saying, I can do without the first two. Questions, comments. Cái thành ra cái mà mình phải biết đó, là cái theo cái phương pháp mà tu luyện mình đạt tới sơ thiền. Khi mình tới sơ thiền, dùng phương pháp tới sơ thiền là cái phương pháp nó chặt cho mình ba cái loại dục đầu tiên ấy, cực kỳ quan trọng là ăn, ngủ với chuyện tình dục. Yes. Is that in the order of sleep or it's any of these? If you have any of the three, you cannot make it to the first dhyana. Nếu quý vị có bất cứ 3 cái loại nào đó, 3 cái loại dục đó thì quý vị không thể nào đạt tới được sơ thiền. Because when you reach first dhyana, you're free from these types of desires. Khi quý vị tới được sơ thiền, quý vị sẽ thoát được 3 cái loại dục đó. Questions? Ai thắc mắc gì không? Hard to believe, isn't it? Quý vị không tin phải không? Most of you do not believe me, I know that. Nói không ai tin hết. Có gì hay hả? Không, như thầy mới nói đó, khi mà có được cái ăn, ngủ với cái dục vọng rồi đó thì được sau thiền. Như vậy thì cái nhị thiền là thế nào? Nhị thiền nó còn chặt thêm một tí nữa. So what happened is that the Buddha describes it as, because of the nature of these many faceted confusion. Our confusion has many facets. And historically, the people who cultivate, the sages, the people who attain sagehood, they did it by going through this process. Thành những cái mình biết rằng cái lòng tham dục của mình nó có nhiều khía cạnh rất là khác nhau. Thành ra trong cái quá trình của những người đã tu hành đã vừa rồi, những cái thánh nhân đã đạt được thì người ta phải làm qua cái quá trình đó là bằng cách sơ thiền. Đầu tiên hết là phải bước vào sơ thiền. Okay? Yes. Does it take the desire completely or it's a level of Okay, let me clarify for you. Okay, because none of you dares ask the question because you don't believe me. I know it's hard to believe. Okay. Không ai hỏi tôi không dám hỏi câu hỏi tại vì ai cũng không tin tôi hết á. Deep down you don't believe me. You say, how can you possibly end up sexual desire or desire for food? I just had a good lunch today. Oh, it's such excellent beef noodle soup. Vegetarian beef noodle soup. How can you tell me I don't enjoy food anymore? There was no point in living. Right? Không ai mới hỏi, tại vì không ai tin, thực sự tin tôi hết á. Tại vì trưa mới ăn trưa xong, bữa ăn phở bò ngon quá trời, thành ra đâu ai tin, không ai muốn tin là mình không tham đồ ăn nữa.
Vậy thôi, không ăn rồi thôi thì sống làm cái gì nữa. Right? Any questions about that? Agree with that? We all agree on that, right? All of you are saying, I don't believe in you, but since you sit up there, so I'm be polite. Không ai tin hết, đều không dám nói vậy thôi. Am I correct? Nod your head. It's okay to be honest with me once in a while. I won't be offended. Okay? Đâu có ai tin đâu. Phải không Quang Ngân? Tôi vẫn, xong thầy nói gì nói, tôi vẫn thích đồ ăn như thường. I don't care what you say, I still enjoy my food. Yes. That's all you're saying to yourself. He says, I know that I can be from that, but I still enjoy it privately. You don't have to know. None of your business. If I enjoy my food, it's none of your business. Here, let me clarify for you. This is why the Buddha is so wise. This is so beautiful. The Buddha is saying that when you are in first dhyana, you are free from desire for food, for sex, and sleep. But when you're out of first dhyana, you are not free from sex, desire for sex, sleep, or food. That means that when you're in first dhyana, your head is a lot clearer than when you're not. Ta nói cách khác là khi quý vị nhập được sơ thiền, quý vị sẽ không bị ảnh hưởng bởi thức ăn, ngủ và cái tình dục. Mà nếu quý vị mà lọt ra ngoài cái sơ thiền, không ở trong sơ thiền, ở dưới sơ thiền, thì quý vị động sẽ bị thức ăn, đồ ngủ với tình dục nó làm cho mình rối trí. Does it sound familiar now? Yes, sir. Huh? So, yes. Chứng thiền sao? Chứng phải là ở trong này không có. Chứ đừng có tưởng tượng, không có đâu. Không có đâu em. Tưởng bở. These guys, they read too much. They read too many books. It's no good. Cái sách đọc nhiều quá, nó có nhiều cái hiện tượng nó tầm bậy. Okay. Nói rằng là như vậy, ở trong định với chứng định nó khác nhau chỗ nào? Tôi nói chứng có nghĩa là hết chưa? Tôi nói không có, chứng là chứng thôi chứ còn hết thì không bao giờ hết hết. Đâu có dễ rồi. Cứ tưởng tượng không à. Okay, so is it clear? As soon as you, let me put it this way for you. Okay, if you are confused by these three desires, nói một cách khác, nếu như quý vị mà bị ba cái loại dục vọng này nó làm quý vị phiền não, what do you do? Quý vị làm gì? Có Ngân làm gì? What? What do you do when you're afflicted? You eat, right? Does it ring a bell? When you, let's say you're depressed, what do? You eat, right? Yeah, như quý vị mỗi lần quý vị bị stress này, hoặc là bị chán đời này, ăn chứ phải không? You know, right? You eat. What happens when you're happy? You eat. Vui rồi sao? Cũng ăn nữa. And you drink. Rồi cũng uống nữa, uống rượu nữa. Right?
Ông ăn xong rồi nó ăn thì chắc là tuần sau mình phải đi thể thao một tí, thể dục một tí. You eat and then you tell yourself next week I join a gym, okay? So that my husband stops complaining about my midsection. Never mind. Okay, it's not meant. It's not. Okay. So let me remind you. Okay. For normal people, when you are oppressed by these three types of desires, người thường, nếu như người ta bị tham ăn, tham ngủ, tham tình dục, what can they do? Họ làm cái gì được? They do it. That's the only way to get out. Thank you. Someone is being honest. That's wisdom. That's wisdom. That's the only way for you to get out of it is you have to indulge. No two ways about it. Otherwise, you're miserable. Life is not worth living. Cái người thường ta làm sao? Nếu như mà cái người thường mà bị thèm ăn, thèm ngủ, thèm tình dục, họ làm gì được? Họ phải chạy theo nó. Họ chặn được. Ok? Tại nếu không làm, họ không chạy theo nó, họ bực dọc, họ chịu không nổi. Ok? This is the human condition, folks. Cái này là cái trạng thái của cái loài người. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? This is why we came here. Mình tới đây mình có cái thân này. This is for that reason. Mình tới đây mình đổi cái thân này, mang cái thân này để ăn, để ngủ và để làm chuyện tình dục. Shocking, isn't it? You thought you came here with a higher purpose. Cái tưởng tượng có nhiều người tưởng tượng tới đây có những cái mục tiêu cao cả lắm. I tell you, no, we came here to satisfy those three desires. The reason we got this body because we wanted somewhere deep down, we want to fulfill these three desires. Mình có cái thân này tại vì trong cái thâm tâm mình muốn thỏa mãn ba cái loại tham dục này. Questions? Okay. It gets personal, doesn't it? Thấy không? Mấy bị chửi một trận. This is why it's very hard to take. Cái sự thật nó khó chấp nhận. However, after the Buddha says so, he says, we're here because we want to indulge into these three types of desires. Thành cái Phật Pháp nói rõ ràng lắm. Con người mình tới đây là mình muốn thỏa mãn ba cái loại dục vọng đó. There's no sense in denying it. Mình không cần phải phủ nhận nó. Okay? Denying it is not going to help your cause. Nếu quý vị mà phủ nhận nó là quý vị chỉ đè nén thôi, quý vị không thể nào giải quyết được. You cannot resolve it. Any questions or comments? Ai kiếm thắc mắc gì không? Okay, so yes. Oh, interesting. Food is all embracing throughout the world. Yeah, look at my Tăng Lão. I mean, McDonald's. We have Kentucky Fried Chicken now in Peking. Newspapers are full of recipes. Yeah. It's unbelievable. Yeah. Television channels about food. Yes. But not just programs. I mean channels. Yes. One of several. It's nothing but food. Yes. People think about it all day. It's part of the culture. Every day. Yeah. So. That's just what it is. But you also neglecting. Once you eat, what do? After you eat, what do? You sleep. They go hand in hand. Ăn xong phải ngủ. Am I correct? When you eat, you feel like eating. Okay? Among other things. Okay? Thành ra mình ăn xong no, mình buồn ngủ.
Nó đi đôi với nhau. Now Lan is wide awake. Last week was tuần trước là Lan ngủ gà ngủ gục, tuần này không dám ngủ gà ngủ gục luôn nữa. Sợ luôn. She asked me a question last week. I have a problem. I seem to doze off at work. I said, yeah. Because you indulge. Tại mình thích ngủ. Now, if you find yourself, you become aware of these urges to eat, to sleep, or to have sex. Okay? Unless you reach first dhyana, you have no way to fend yourself. Nếu quý vị có ba cái loại ham muốn này, muốn đồ ăn, muốn ngủ, muốn tình dục, trừ phi quý vị có công phu, quý vị không cách nào mà chống chọi nó được. This is how brutal the Buddha Dharma is. Cái Phật Pháp á, nó chính xác như vậy đó. Nó quanh nó co quý vị nghe. Okay? We don't tell you that, oh, it's okay to love, it's okay to enjoy food. No, we say, yes, it's okay because it's nothing you can do about it. Okay? If you want to do something about these desires that keep on pulling you, okay, that keep on harassing you, keep on afflicting you. Remember, every day we wake up, we have an urge to eat. We have the urge to sleep. We have the urge. The urges. Okay? The only way that you are free from these urges is you elevate yourself. Cách duy nhất mình thoát được á, cái sự kềm chế của những dục vọng này, mình chạy. You reach a higher realm. Qua một cái cõi cao hơn. Okay? It's called the first dhyana heaven. Cái cõi đó là cõi của sắc giới, hoặc là cõi sơ thiền. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Có hai phần. The question is, does it mean that when you reach high levels of samadhis, of concentration, then do these desires lessen? Okay. Có hai cái phần. There are two things you need to be aware of. Okay. One is that it's personal choice. Điều thứ nhất là cái sự lựa chọn của mình. Remember, all the Buddha Dharma is telling you is that be aware of these things. What do you choose to do? Phật Pháp nói rõ ràng lắm. Chỉ nêu ra quý vị biết cái tình trạng như vậy. Xong quý vị phải tự chọn đấy, không làm cái gì. Remember, if right now you have the urge to sleep, instead of listening to my lecture, okay, chẳng hạn quý vị đang ngồi đó bao nhiêu buồn ngủ, okay, thay vì nghe cái lời giảng của thầy, okay, mà quý vị bỗng nhiên có cái tư tưởng buồn ngủ, you feel like sleeping, you feel like yawning and you're a little bit sleepy, okay, what do? You have a choice. If you indulge in sleeping, then you're still in the desire realm. Nếu quý vị mà theo cái tư tưởng đó mà muốn ngủ gục á, thì quý vị đang ở trong cái dục giới. Whereas you say, no, I don't want to sleep. Let me go to another realm, the first dhyana, the form realm, where I'm not subject to this kind of harassment. Now she's yawning again. Control yourself. I just chose sleep for a purpose. And so, mình có sự lựa chọn. Nếu mình chọn ngủ
mình ở trong cái cõi dục giới. Còn nếu mình chọn mà không chịu ngủ, là cách duy nhất, một cách mình thoát cái đó bằng cách là mình chạy lên cái cõi cái sắc giới, cái sơ thiền. Enter samadhi. You use your techniques you learn to elevate your consciousness. Okay? Thành mình dùng cái phương pháp mình tu luyện, được luyện đó để mình nâng cái tri thức của mình lên. Tại tri thức mình trong dục giới là cái loại còn thô. Because your consciousness in the desire realm is kind of coarse. So you use the meditation techniques or the techniques you learn from the temple to lift your consciousness, elevate it, and separate yourself from all these harassments. Okay? Thành quý vị có sự lựa chọn. Quý vị nếu quý vị chọn là không muốn chạy theo cái thỏa mãn, cái buồn ngủ của mình đó, thì mình có thể dùng phương pháp mình luyện, tu luyện mình niệm Phật hoặc là mình thiền rồi đó, hoặc là mình lạy Phật đó, okay, để mình nâng cái tiềm thức của mình cao lên, thoát ra khỏi cái dục giới và lên khỏi cái sắc giới. You see, it's your personal choice. No one can force you to do it. All I can do is make fun of you, but you still have to decide for yourself. Ông thầy chỉ chọc quý vị được thôi. Ông thầy không thể làm được cho quý vị. I cannot do it for you. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So as long as you are in that samadhi level, you will not have those... You're free from desire for sex. You're free from desire for food. You're free from desire for sleep. So you have a way to get out. That's what I'm telling you. Thầy nói quý vị biết, bao nhiêu năm là huấn luyện quý vị để cho quý vị thấy, quý vị có cái sự lựa chọn. Don't, when I certify to you see, you have a lot of advantages that other people don't have. Quý vị có những cái lời mà quý người khác không có. When I look at your face and say, I certify you reach fourth dhyana. Okay? That means I tell you, now you have a choice. Thành quý vị phải hiểu, những cái chỗ khác, mấy thầy khác dạy với quý vị thôi, người ta không có cái khả năng nhìn quý vị dám nói là quý vị đã đắc được cái này, đắc được cái nọ. Tại khi tôi nói quý vị đắc được cái này, đắc được cái nọ, tôi đương chứng minh quý vị, nó khéo quý vị gián tiếp nói quý vị rằng á, quý vị bây giờ có nhiều cái sự lựa chọn hơn nữa, lúc trước nữa. Đúng không? Bây giờ quý vị có thể chọn ở sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, tứ thiền, chứ không phải chỉ cần ở cái dục giới này không. Okay? Any questions? Có thắc mắc gì không? Nếu như vậy thì nhị thiền là vượt qua được ba cái... Vượt còn cao hơn nữa, nó còn cao hơn tí nữa. Ba cái đó, nó còn vơi hơn nhiều nữa, nó còn ít hơn nữa. Còn cái sơ thiền giống như cái sơ thiền ở chân này á, thì nhị thiền nó cao hơn nữa. Cao hơn như vậy là muốn những cái dục vọng nó muốn tới cái nhị thiền nó còn khó khăn mới tới nữa. Hiểu không? Sơ thiền còn dễ bị rớt xuống. Còn vẫn còn từ sơ thiền mà không tham những cái dục vọng đó, có thể tham rất dễ dàng. Còn từ nhị thiền mà xuống cái dục giới lại nó xa lắm, thành ra cái sự nó chậm với sợ, nó chậm nó mới xuống được. Thấy cái lợi nữa không? Càng cao thì càng rớt, nó càng xuống, càng chậm. Thành mình đủ thì giờ để mình phản ứng đó. Mình lên xong mình tà đi chơi sơ thiền rồi bắt đầu mình lên lại, mình lên xuống mình đi lên xuống, mình lại du hí, mình cao du giang hồ. Quả Ngân nghe khoái lắm. Không ngờ mình làm được như vậy. So what happened is that what happens is that the question is, when you first dhyana, you're free from these three desires. Second dhyana, what's the difference? I said the second dhyana is a much high level of consciousness. That means that for you, from first dhyana to go down to the desire realm, you're a lot closer. So when you second dhyana, then you can drift. You can drift down to first dhyana, and then you say, "Ooh, I'm too close now," and you lift up again. So you have more room. You have more margin for errors. Okay?
Isn't that interesting? No one ever explained to you that way, huh? So that is when you are in samadhi. If you are out with a high level, does it really also kind of decrease your desire, even though you are out of the samadhi, or your desire level is still the same when you are out of the samadhi? When you're out of samadhi, it depends on you go back to the desire realm. Then you crave for food and sleep and sex again. You become yourself again. Your normal self again. But it doesn't have to reduce it in your. There is a bit difference, because it's just like when you have a chance to be up there and you fall down, your desire is even lessened, because you're free. You're not as overwhelmed by desires. When you lift up, you're free. You go down, they need time to besiege you again. So you have more. Your desire are lessened, by the way. Okay. Thành khi mình thoát lên, mình đi vô đi ra như vậy, khi mình lên mình thoát ra, xong mình rớt xuống lại, thì cái dục vọng nó cũng có bớt chứ, tại vì mình đã thoát được rồi mà, nó phải đợi một thời gian nó mới bao vây mình lại. Ok. Thành ra mình cứ đi vô đi ra như vậy thì mình có nhiều cái sự tự chủ hơn. What happens is that when you in and out like that, you have more self-control. And if you up here long enough, nếu quý vị ở mấy đỉnh càng cao càng lâu, guess what happens? When you go down to desire realm, what happens? Let's say you stay up here for a month. Chẳng hạn quý vị ở đây một tháng. Indulge me, okay? Indulge me. Tha thứ với thầy. Bây giờ quý vị mà ở trong nhập định một tháng, okay? Rồi hết xuất định rớt xuống lại dục giới. Guess what happens? You're free from desires. Mình thoát. Cái dục vọng nó không động mình được nữa. So up here, your mind is unmoving. Ở trong cái định, when you're in samadhi, your mind doesn't move. Nothing can move you. Trong cái định, cái tâm mình không động nữa. Okay? So when you exit samadhi, you go down here, your mind is still very strong. You cannot be moved. So that's why when you practice, you go in and out like this, your mind becomes stronger and stronger. You are able to resist these urges more easily. Thành mình luyện để sao? Mình luyện để khi mình nhập định, rồi xuất định như vậy, càng vô ra như vậy, càng nhiều thì càng ngày mình có cái khả năng mình kháng cự lại những cái dục vọng nó dễ hơn. Make sense? Any questions? Is there a threshold? Like how many hours you need to be per day, so that depends on the person. Yeah, no, there's no formula for that. But eventually it does become permanent. Tới một trình độ nào đó, quý vị sẽ nó thành trường cửu. What happened is this. What happened is you have two problems. We have two problems you're not aware of, and the other religions cannot fully explain it for you. Có hai vấn đề mà những cái tôn giáo khác người ta giảng cái gì cũng được. Number one, what I just explained to you is what you have today. Tôi mới nói cái gì đó là cả cái vị đang có ngày hôm nay. Meaning your makeup. Con người mình á, cái quả mình ngày hôm nay á, là tôi mới giảng làm sao mình đối phó với nó bây giờ thôi. Okay? You still have something else. Có một cái phần khác nữa. It's called habit energy. Phần thứ nhì là cái tập khí. Meaning it's from prior lifetimes. Tập khí là nó từ những cái kiếp trước rồi. Okay? We're talking not about the prior lifetime, but I'm talking about hundreds of thousands of lifetimes before that we used to do those things. Không phải tôi nói một lần đâu, tôi nói cả trăm lần, cả ngàn lần. Mình đã từng làm như vậy rồi. What's an example?
We like to eat beef noodle soup. That's why we became Vietnamese again. Chẳng hạn ví dụ là sao? Tập khí là sao? Chẳng hạn như mình trước mình thích ăn phở bò, thành bây giờ mình trở lại mình làm người Việt Nam. Okay? Or you like to eat noodle soup. Okay? Peking duck. That's why you became Chinese. Hoặc là mình thích ăn gà quay, vịt quay, thành mình làm người Tàu. Okay? Or you like to eat udon soup. You become Japanese. Cái gì thích ăn súp udon thì người thành người Nhật. Or you like to eat kalbi. You become Korean. Okay, vì thích ăn barbecue thành làm người Đại Hàn. Okay? We have these habit energies that we keep on coming back and fulfill those desires. Mình có những cái tập khí như vậy, thành mình trở lại cái chỗ đó để mình thỏa mãn cái dục vọng đó. Does it ring a bell? Lang now you know why you like beef noodle soup and sushi and and spaghetti. Because you used to be Japanese, you used to be Vietnamese, and you used to be Italian. See, I have an explanation for everything. It's so obvious, it's so logical. Okay, so my point is that I'm trying to illustrate to you is we have habit energies that's been accruing for many, many lifetimes. Okay, very difficult to undo. Những cái tập khí đó nó là tích tụ từ đời kiếp rồi, rất khó mà gỡ. It is so natural to us. Nó tự nhiên quá đi. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Mm. Bác là tới tứ thiền rồi, gì mà chưa được. Okay, so it says, okay, so first dhyana is so and so. What about second dhyana and third and fourth and so on? Okay. The first dhyana is you free from food, sex and sleep. Cái sơ thiền là quý vị thoát được cái tham dục về cái đồ ăn với là ngủ với là tình dục. But it's very unstable. Để nó rất là yếu. You lose just like that. You enter for a split second and you lose, and that's all you got. Cái sơ thiền, cái vị chỉ những tích tắc là vô được nhập sơ thiền xong rớt là ngay lập tức. Tại cái sơ thiền nó yếu dễ sợ lắm. You cannot stay there. Very difficult for you to stay there. When you reach second dhyana, you can stay there much longer. Tới cái nhị thiền nó khác sơ thiền ở chỗ là cái nhị thiền quý vị ở được nhị thiền lâu. Ở sơ thiền lâu rất là khó. So the major difference between second dhyana and first dhyana is that second dhyana is more stable. Cái nhị thiền á nó vững hơn là sơ thiền. Okay? The way that you get the first dhyana is how làm sao tới được sơ thiền? Anyone? How do you get the first dhyana? What? That's right. Blessings. You don't need to cultivate. Không cần tu gì hết.
When you have the blessings, you reach first dhyana. You say, I'm interested. No need to cultivate. That's for me. You accrue blessings. You reach first dhyana. That's all there is to it. Cái người có phước nhiều, nhập sơ thiền rất là dễ. Any questions? And that's the nature of blessings. That it frees you from the worries. Cái phước nó cho mình sung sướng. The real blessings you experience is to be free from all the things that bothers you. Don't you think? Don't you agree? Vì thấy biết cái phước mình là chỗ nào? Phước mình không còn bị phiền não mới gọi là phước. Because if you whatever that bothers you cannot be considered to be a blessing. Cái mà nó làm cho mình tạo phiền não cho mình không thể nào coi nó là phước được. Okay? So the first measure of blessing, real measure of blessings, is you free from all these worries. That's first dhyana. That's why Brian, right? Brian is first dhyana. The guy is so blessed. He doesn't have to do a darn thing. He's still in first dhyana. And where his parents worked their butts off, they still at zero dhyana. Như cái ông con trai của cái cặp vợ chồng này là vào sơ thiền mà ông cha thì tu yoga cả 5-6 năm trời, 10 năm trời, ông cũng là zero thiền như thường. Okay? So, first dhyana, blessings. Muốn được sơ thiền là tạo phước. Let me tell you, give you a tip. Cho quý vị một cái mánh này. Cười. You accrue blessings, and then you meet a good know advisors, and you being near the good know advisors, you enter first dhyana, just like that. Quý vị tạo phước, đủ phước, okay? Nhập vào sơ thiền một cách nào? Mình có đủ phước rồi, tới gần người thiền trí thức một cái là vô nhập sơ thiền lập tức. You don't need to do anything. You don't need to meditate. You don't need to recite the Buddha's name. You don't need to recite sutra. You don't need to bow to the Buddha. None of that. You just draw near a good know advisor, enter first dhyana. I didn't know that. You know that? I worked my butts off. Try and figure out how to. You don't know how big of a deal it is. Quý vị không biết lúc mà tôi tu á, cái lúc mà tôi tu là tôi ao ước mà đắc được sơ thiền, tại cái sơ thiền nó quan trọng dễ sợ lắm. The first dhyana is so important because it gives you a flavor of what liberation is like. It is so wonderful. You are so free for the first time in your life. Cái sơ thiền nó sướng dễ sợ, tại vì sao? Đó là cái lúc đầu tiên mình có được cái giải thoát. Mình nếm được cái mùi vị của giải thoát. Rất là quan trọng. That's why when I started cultivating, I was intent on reaching first dhyana. I said, I need to know how it tastes like, how it feels like. Okay? But no one ever told me. My master never told me about, planting blessings. He let me do it the hard way. Ông thầy tôi, ông dạy tôi mấy cái phương pháp mà đường tắt thì tôi dạy cái gì. Ông thầy tôi bắt tôi làm những chuyện khó không à. He forces me to do the most difficult, take the most difficult route, and take a lot longer than I should, so that I can tell you the shortcuts to get back at him. Tại bây giờ tôi dạy mấy cái gì đường tắt để tôi trả đũa lại ông thầy tôi. Any questions? All right. So first dhyana is blessings. Second dhyana is you need to cultivate. You need to cross your legs.
nhị thiền thì phải bắt đầu tu rồi, phải có tu mới vào được. Okay? No more free rides. No more free rides. Why is that? Remember, first dhyana is very easy. It's very unstable. You in and out, in and out. Tại cái sơ thiền còn dễ, tại vì mình cứ vô đi ra, tại nó không có được vững. Thành mình vô dễ ra cũng dễ. Bởi vì mình vô dễ dàng được. Còn cái nhị thiền mình bắt đầu nó có tấn rồi. Thành phải có cái giữ cái tà mới ở đó được. Thành phải có tu mới ở được. Okay? All right. Now you know all the secrets, all my secrets. I don't think I explained like that in the Earth Store Sutra yet. Trong Kinh Địa Tạng tôi chưa giảng như vậy nữa. So I might need to, chắc mình phải cộng thêm cái phần này trong cái Kinh Địa Tạng ha, sư cô hiền nhã ha. So we need to add this to the Earth Store Sutra in the section where I explain the various degrees. Okay. So that's second dhyana. How about third dhyana? Tam thiền thì sao? I can't tell you. Third dhyana, a little bit more, now it becomes a little bit more subtle. Lúc tới tam thiền, nó bắt đầu nó hơi phức tạp hơn một tí rồi. Because you're dealing with your tendency to think too much. Tại cái tam thiền là bắt đầu nó hơi khó, là tại vì nó phải quý vị nhìn cái tập khí của mình là chuyên môn suy nghĩ. Who doesn't think? Ai không suy nghĩ không? Who thinks? Ai suy nghĩ không? Giơ tay, raise your hand. Who thinks all the time? You drive yourself, you're driving, you're thinking at least 10,000 things, right? Okay. You need to undo that habit. Don't think so much. Okay. Then you reach third dhyana. All you have to do is stop yourself from thinking. Chỉ cần ngừng suy nghĩ thôi là tới. Easy, huh? Yeah, okay. It's so easy. I show you all the shortcuts. Dạy cái gì mấy cái đường tắt không à. Any question? Ai thắc mắc gì không? Cái người suy nghĩ là không vào không được. You sit there and think and analyze, ngồi để suy nghĩ tính toán là vào không được. All you have to do is when you realize you're thinking, you're plotting, you are analyzing, stop. Okay? Now, this is real. Cái này nó thực tế. This is your human condition. Cái này là cái cảnh giới của con người của chúng ta. It's not about theory. Không phải nói lời nha. Chỉ lời nói thôi nha. Mà cái này là một cái trạng thái. This is your mental state. Mình đang diễn tả. I just describe to you your mental state. Cái tâm quý vị nó ra sao đó. Tôi mới diễn tả như vậy. Cái tâm quý vị nó cho phép quý vị ở những cái trạng thái đó. Okay? Questions? So third dhyana is you have these coarse thoughts. They call coarse thoughts. Những cái tư tưởng thô. Okay? Meaning you're thinking. Tư tưởng thô có cái vị suy nghĩ nhiều. And the natural thing is when you break through from stopping thinking, the longer you're at it, naturally you evolve from third dhyana to fourth dhyana. Từ cái tam thiền tới tứ thiền là nó rất tự nhiên. Nếu như quý vị biết không nên suy nghĩ nữa.
This is why we have these Buddha Recitation Week or the Chanchi. Bởi vì mình có những cái khóa tu niệm Phật, khóa tu thiền để quý vị, so that we have a long, you get in an environment where for 7 days you minimize your thinking. Ta vào trong hoàn cảnh để một cả tuần rồi quý vị bớt suy nghĩ. Okay? That makes it easier for you to enter samadhi, để quý vị nhập định dễ dàng hơn. Alright, any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. So that's number 3. Going back to the slide, the sutras explain to you in general, give you the roadmap, describes to you where things are. Okay, but the second part, hearing the Dharma spoken, what does it mean? It means actually it's specifics now. The explanation of sutras are general explanations. Okay, for example, I just explained to you general states of first, second, third, and fourth dhyana. Tôi mới giảng những cái phần của sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, tứ thiền. I can move on to fifth samadhi, sixth samadhi, seventh samadhi, eighth samadhi, and so on. Tôi có thể giảng tiếp tới excuse me, ngũ định, lục định, thất định, bát định, rồi cao hơn nữa. Okay, I can do it for you. But those are general explanation. Đó chỉ là một cái sự mô tả đại khái thôi. Okay? You still need to hear the Dharma, vẫn nghe Pháp như thường, cần nghe Pháp. Tại sao như vậy? Because the Dharma that's spoken to you is directed at you. Nghe Pháp là cái Pháp nó đang bàn về cái trường hợp của quý vị. Nó kẹt ở đâu? Where are you stuck? Does it make sense? Nghe nó có lý không? Let me give you an analogy. Nói cái ví dụ. The sutras is like a road map. Kinh là giống như một cái bản đồ, một cái địa đồ vậy. Alright? So you know where things are. Cho quý vị, kinh nó cho quý vị biết là cái địa đồ, cái tình hình nó ra sao. But where are you? Điều quý vị đang ở đâu quý vị biết? You know where you are? You don't. Someone has to tell you where you are. Phải có người nói cho quý vị biết quý vị đang ở đâu. Because having a road map is still not good enough. Quý vị có được cái bản đồ rồi cũng chưa đủ nữa. Tại vì mình biết ở đâu, mình đang ở đâu, cũng đi đâu cũng được. You cannot go anywhere unless you know where you are. And this is why you progress a lot quicker, because you told where you are. Thành bởi quý vị tiến bộ lẹ hơn mấy cái chỗ khác, tại vì quý vị biết mình đang ở đâu. Mấy chỗ khác người ta không nói được quý vị đang ở đâu. They cannot tell you where you are. If they can't tell you where you are, you know where you should be going next. Quý vị không biết ở chỗ nào thì sao quý vị biết đi đến cái mục tiêu tiếp tục là cái gì bây giờ? Okay? All right. Make sure you're nice to me, because if you're not nice to me, I stop telling you where you are. Quý vị mà không tử tế với thầy sẽ không nói cho quý vị biết là quý vị ở đâu nữa. Just a friendly warning, nói quý vị cho biết đề cao cảnh giác, quý vị nhẹ nhàng vậy thôi ha. Remember, I'm still the boss. I'm kidding. All right. So that's why you need to hear the Dharma. Tức nói cách khác, nhắc lại quý vị phải nghe Pháp. Because what happened is this. What happened is
when you hear the Dharma has a way not only of telling you what you are, but actually the Dharma itself, okay, gives you, energizes you to make the leap. Nghe Pháp không phải để cho mình biết mình ở đâu nữa, mà nghe Pháp nó cho mình cái lực, cho cái đà để mình nhảy được, mình thoát được. Because the Dharma itself has the power to do that. Cái Pháp đó, nó có cái gọi là cái pháp lực để giúp mình làm được cái đó. Because it's called Dharma power, Phà Lý. Okay? Could be the Dharma power from Chan, có cái pháp cái pháp lực của cái thiền, or the Dharma power from Pureland, hoặc là cái pháp lực của cái tịnh độ, or the Dharma power from the precepts, hoặc là cái pháp lực của cái giới. Then each Dharma has its own power. Mỗi cái pháp nó có cái lực của nó. Okay? And therefore, do not be stuck with Chan or Pureland or any Dharma. Whatever Dharma works for you that moment to make you to free you, you should use it. That is Mahayana. Thành cái lúc mà tu á, đừng có dài mà nói là chấp cố vào là tôi phải tu pháp môn này, tu pháp môn nọ. Không có đâu. Lúc mình tu á, mình tu hết tất cả pháp môn. Tại bất cứ pháp môn nào nó có cái pháp lực để nó giúp mình được cái giải thoát, mình dùng cái đó. Đó là tinh thần đại thừa. Okay? Cái đó mới gọi là khéo léo. That is wisdom. That is a multi-lane freeway. Okay? Not a village road. Cái đó là khác biệt giữa cái đường làng với đại lộ. Okay? Any questions? Yeah. Giữ cái gì? Cái pháp giới thì nói là mình không cần phải dựa theo một cái pháp giới nào, nhưng mà cái pháp giới và cái giới là cái đó là tất cả những cái giới đó là mình phải giữ chứ. Giữ chứ. Yeah, when you receive precepts, you're supposed to keep those precepts. I remember I used the word supposed. Don't quote me now. Okay. Any other questions? Yes. Khi mình tu học thì mình nên tu hết những cái pháp môn, nhưng mà khi mình đã chọn được pháp môn rồi đó thì mình nên theo cái pháp môn đó để mình tu, hay là mình cũng phải. Có người nghèo mới làm như vậy. He says, so we practice. So should we practice everything, or once we pick a Dharma door, we should stick to that Dharma door and not practice anything else? I said, if you stick to one Dharma door, personally, I feel you a pauper. Đối với cá nhân tôi, okay. Nếu quý vị nói là quý vị là mình tu hết tất cả rồi, khi mình chưa đến lúc mà mình chọn được một pháp môn rồi thì mình nên chú tâm mà tu một pháp môn đó thôi. Đối với tôi, cái người đó vẫn chưa phải là đủ phước. You don't have enough blessings yet. Here's my definition of cultivation. Cái pháp tu tôi như vậy này. There's no Dharma door. Không có pháp môn gì hết. Now you know the truth. You think I do Pure Land? No, I don't. I do Pure Land for you. Đừng nghĩ tôi làm tịnh độ nghe. Tôi làm tịnh độ cho quý vị, không phải cho tôi. Because Pure Land is good for you and your family. Cái tịnh độ nó tốt cho quý vị và tốt cho gia đình quý vị, cho tổ tiên quý vị, and your ancestors. Okay? That's why I'm doing it. So I need to give you a goal, give you a form. Thành tôi mới cho quý vị một cái tướng thôi. Okay? But you know what my real Dharma is? Quý vị biết cái pháp tôi là gì không?
There's no dharma, không có pháp gì hết. Some of you say, I don't need to go to the temple anymore. There's no dharma. Why bother? Mọi người nói vậy thôi, mình tới chùa làm gì nữa? Có gì pháp đâu mà tới chùa. Yes. Thì cho con cái kinh nghiệm là trước khi mà thầy tu thì tu cái pháp môn gì là thầy tu hết rồi là sao? So he says, can you tell me when you were cultivating, which dharma door did you use? Okay. I did meditation. Tôi tu thiền. I did tantras. Tôi tu mật tông. Okay. I did precepts. Tôi tu giới. Okay. And then I did Pureland. Xong tôi mới tu tịnh độ. And then I did teachings. Xong tôi mới tu giáo. Because I'm preparing to teach you. Tôi bắt đầu dạy, tôi sẽ đoạn đi dạy quý vị. Tôi phải tu giáo. Okay? That's how it went. But now I have no dharma. Bây giờ tôi tu loạn sang ngồi. Bây giờ tôi không biết pháp môn gì hết. Now I don't have any dharma door anymore. Why not? Because I want to teach you one dharma door. Tôi dạy quý vị một cái pháp môn thôi. Pháp môn nào vậy Lan? You follow a good known advisor. Whatever he teaches you, you practice. Pháp môn là theo cái người thầy của mình. Thầy mình dạy gì, mình tu đấy. Because your good known advisor will teach you a dharma door that's best for you. Cái người thầy mà cái bậc chân thật thiện tri thức ấy, sẽ dạy cái gì một cái pháp môn mà nó tốt nhất cho quý vị. That's what I learned from my master. Cái ông thầy tôi cũng dạy tôi chừng đó thôi. I didn't appreciate the fact he taught me tantric, Pure Land, chant, all those things. Ông thầy tôi cũng dạy tôi đủ thứ hết. Ông dạy thiền cũng có, mật tông cũng có, tịnh độ cũng có, giáo cũng có, giới cũng có. Tôi đi học thêm giới cũng có, đi học thêm tịnh độ cũng có, học thêm thiền tôi cũng có, học thêm mật tông tôi cũng mật tông cũng học thêm thôi. Okay. Nhưng đều cuối cùng tôi mới thấy cái Phật pháp môn thầy tôi dạy là gì? Là không có pháp môn. There's no dharma door. He taught me at all. You study all those things, you understand those things, it's no dharma door. Khi mà thấy được 5 cái pháp môn đó rồi, 5 pháp môn đó rồi, không còn pháp môn gì nữa hết. Okay? Do I confuse you enough? Ngày hôm nay nghe đã thấy gì đó? Thấy thất vọng chưa? Hả? Are you disoriented? Yeah. Yes. Thầy thì tụi con cũng biết là thầy muốn tụi con cũng như là duyên chung hết. Nhưng mà trong trường hợp tụi con cũng như là mấy người già thì bắt đầu cũng thì nhờ mình thấy và cũng như là học hết tất cả các pháp môn đó. So he says, okay, so you're telling me that I understand, I get the drift. You're teaching us to be all embracing, but some of us are too old. We don't have enough time to learn them all. Okay, live longer, sống lâu hơn tí nữa. I have no sympathy. Già ráng chịu, tôi không thương. No preferential treatment for old people. Già tôi không có thương gì đặc biệt hết đó. Yes, text. I think the deal is just learn whatever's put in front of you. That's the message. Whatever's there. Do not, I don't want you to think Pure Land, I don't want you to think chant, I don't care. Okay?
you should not take me literally. If I call it Pure Land, it could be Pure Land. I could just as well call it Chan. If I choose to. The same exact thing. Okay? You got it. Yeah, not bad for Caucasian. And that's a compliment. Yeah. Thank you. No. I'm supposed to thank you? No. Thành ra ông Gia Trăng nói là tôi hiểu ý thầy rồi. Ý thầy là bất cứ mà thầy dạy gì cứ học đi. Tôi nói đúng. Tôi dạy gì cứ học đi, đừng có phân biệt nó là cái gì hết đó. Nó không có là cái gì hết đó. Cái việc học mà còn tôi gọi cái việc cái gọi là trình độ là thiệt ra tôi gọi để người ngoài đời thôi, chứ còn người trong nhà tôi không gọi là cái gì hết đó. Tịnh độ chứ người ta nhìn bên ngoài ta nói nhất cái chùa tịnh độ, tới đừng học tịnh độ để tôi gạt cho người khác tới nữa. Mấy tụi mật tông đừng tới làm phiền mình, hiểu không? Chứ còn thiệt ra mình muốn tịnh độ cũng có, muốn mật tông cũng có, muốn thiền cũng có. Lúc mà tới cái nơi đó sẽ có, lúc cần sẽ có. Hiện bây giờ cần tịnh độ thì sẽ có, đang có tịnh độ. Đừng có phân biệt cái tâm vẫn thiếu là lòng tin. Tôi phải có cái gì theo ý của tôi á. Ok. Tôi mới dạy là sao? Tôi dạy là mình không cần nữa. Mình chỉ tin rằng ông thầy mình sẽ dẫn mình tới đúng đường thôi là đủ rồi. Mình không cần biết là nó là cái gì hết. Ông thầy quyết định là mình tới tuổi già ông thầy sẽ dạy cho mình tịnh độ, mình sẽ học tịnh độ. Ông già có người khác, ông thầy nói là ông giàu 80 tuổi tôi dạy ông thiền, nhưng hiện tại ông có thể giác ngộ, học thiền, không cần phân biệt. Tại người thầy mình sẽ biết. Lý do mà còn vẫn còn đối với vài người nó khó khăn là tại người ta gọi là người ta còn cái tâm phân biệt nó còn nặng quá, còn tính toán quá này. Chưa đủ cái lòng tin. So I explained to you that I'm doing it on purpose because I want to confuse you. I only put up a label. It says this is Pure Land or this is Chan because it's for the outside world. They need to see a target. You need to see a form. Because it serves my purpose as well. Because and then enables me to weed out the people I do not want to deal with. I do not want people who come to me because they're greedy for spiritual powers. That's why I don't say tantric. Because the tantric people, they go to the Tibetans because they're greedy for spiritual powers.อย่างnhư tôi cũng nói tôi không dạy mật tông. Tại sao? Tại vì cái tụi mật tông bây giờ nó chạy theo tụi Tây Tạng để nó có thần thông. Thành ra tôi không thèm nói mật tông. Tại vì mấy tụi tham thần thông nó tới, nó bu mình, nó phiền lắm. It's too annoying. They have to deal with these people who are greedy for spiritual powers. Okay? And on the other hand, I see some people who definitely can get some help with the dharma, and therefore I say, okay, so I teach Pure Land because I see a bunch of you have the same need, so I put a Pure Land label. Okay, and at the same time I say Pure Land is good because people get excited. But this is not the same Pure Land as others. Therefore, I'm going to add a twist to it by saying, Chan and Pure Land. Okay? I keep on shifting it around so that I have a form, but it's not meant for you to be overly attached to it. Thành ra, mặc dầu mình dạy ta nên chọn tịnh độ. Ta chọn tịnh độ tại một số người rất lớn, rất đông người ta cần cái pháp này, gọi là cái pháp tịnh độ. Thì mình dạy tịnh độ. Điều mình thấy là cái pháp tịnh độ mình dạy này nó khác pháp tịnh độ những cái chỗ khác. Mình nói không được, thành mình thêm cái chữ gọi là thiền tịnh.
để người ta biết là cái tình này nó khác chỗ khác thôi. Ok, nghe cái tên ta biết là khác rồi thôi, chừng đó thôi. Chứ còn cái pháp nó không có nhất thiết là nó gọi là thiền cũng nhất thiết gọi là tịnh. Đó. Quan trọng là cái nhu cầu quý vị sao đó mà cái pháp nó có thể phục vụ được. Đó. Nếu quý vị có nhu cầu vãng sanh thì cái pháp sẽ giúp vị vãng sanh. Gọi nó tên gì nó không quan trọng. Okay. So what happened is that might sound confusing to some of you, but basically it doesn't matter the name. The name is whatever you call it, as long as it brings you to where you want to go, or it does things that you're seeking. For example, it's the dharma is supposed to help you, supposed to help your family, supposed to help your ancestors, supposed to help the people you love. Then whatever you call it is irrelevant. Okay. Cái pháp nó có lợi cho quý vị, lợi gia đình quý vị, cho lợi cho tổ tiên quý vị, thì quý vị gọi tên gì nó cũng chừng đó thôi. Okay. Now, having said that, let me reiterate. Nói một cách lý thuyết thôi, để nói thực tế. This day and age, the number one dharma is Pure Land. Đều cái quải mật pháp này, cái pháp đại pháp mà quan trọng nhất là cái pháp vãng sanh. And that's why we stand for Pure Land. Bởi vậy mình lộ ra, mình chọn là lộ ra cái gọi là cái pháp vãng sanh. If, for example, all of you has potential to become enlightened in this lifetime, chẳng hạn như phần lớn quý vị có đủ khả năng mà để giác ngộ đời này, guess what the dharma is going to be called? Child. Nếu khả năng quý vị mà có thể giác ngộ đời này, cái pháp bỗng nhiên nó lộ ra, nó gọi là thiền. Okay? So the dharma has to serve the majority of you. Cái pháp này nó lộ ra để nó phục vụ cho phần lớn quý vị. And those of you who are able to become enlightened in this lifetime, I teach you Chan privately. Thành những cái người mà có khả năng mà giác ngộ được đời này, tôi sẽ dạy quý vị thiền riêng. Okay? Don't have to worry about, đừng có lo vậy. You only have to worry you can keep up with me. Chỉ lo là mình không đủ sức đi theo ông thầy thôi. You don't have to worry about the name. Đừng có lo cái tên. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, 2 questions. Sao? Sẽ go. She says she came to the temple a couple of years now, and she learned about the Pure Land Dharma door reciting Buddha's name, and she found it to be a lot more effective than she anticipated.
and she feels that's the most appropriate for most people. Okay. Đó, tại cô chấp vào cái tướng niệm Phật. Còn nếu tôi dạy cô thiền nó cũng như vậy thôi. Dạy ông hòa thiền chừng nữa thôi, cũng tới chừng nữa thôi. Okay. Cái pháp môn chỉ là cái phương tiện thôi, không cần chấp nữa. Dạng cho hồi nãy cô không hiểu là tôi giảng đó, tôi giảng cái băn khoăn của bác là bác vẫn chụp vào cái vãng sanh, mong cầu cái vãng sanh bằng bất cứ mọi cái giá nào mà đắc được cái vãng sanh. Ok. Mà bác không thấy rằng bác đã kiếm được cái chỗ để giúp bác đắc được vãng sanh. Tại nếu như bác chết trước khi tôi thì tôi sẽ giúp bác đi được, còn gì mà lo nữa. Vẫn chưa thấy được cái đó. Okay. Thành như vậy tâm vẫn còn hoang mang như thế. Bác năm là mấy tuổi rồi, 60 mấy rồi phải không? Tôi trẻ hơn bác 1-2 tuổi. Chắc bác sẽ đi trước tôi rồi đó. Có gì mà lo nữa. Mình đã gửi bao nhiêu người đi rồi, gửi đi hết rồi, còn gì mà lo nữa. Chỉ lo tu thôi. Thầy nói mình tu gì mình tu nấy thôi, trời hơi sức đâu mà lo nữa. Hiểu chưa? Đó là cái tôi dạy cái kẹt của bác mà bác vẫn chưa hiểu. Quý vị nghe, quý vị không hiểu được. Tại vì nói không chưa hiểu. Tại vì ngồi đúng cái so đo hoặc nó tại sao tôi nhất định tôi đi vãng sanh. Những bao nhiêu người đi vãng sanh rồi. Kiếm chỗ nào có được cái chỗ mà dám nói là tôi gửi cái vị đi. Có chỗ nào dám nói như vậy? Thì một là tôi bịp quý vị. Mình nếu tôi không bịp á thì không có gì phải lo nữa. Chỉ lo khi nào cái ông này ông nói nhiều quá chắc ông bịp mình quá thôi chứ còn. Nếu mà tin thì còn gì nữa mà lo nữa. Đúng không? Tôi nói để cái vị nếu có gì phát lòng tin để mà yên tâm để mà tu, thì lo tu lại cuộc đời còn lại cứ mình tu một cách thoải mái thôi. Tuần trước tôi gặp cái bà kia, tôi kể cho mọi người kia nghe đó. Cái bà kia San Jose bay xuống đây để mà xin tôi cái bài vị. Tôi giảng nói 1 tiếng đồng hồ. Tôi nói chuyện cháu bà, con bà với bà, 3 cái thế hệ nói chuyện, nặng giảng pháp cho họ nghe. Nói xong rồi tôi nói tôi 1 tiếng đồng hồ tôi giảng về cái pháp vãng sanh chúng ta, cái chùa chúng ta là sao. Bài thì vãng sanh tới 49 ngày 2 pháp đặc biệt dễ sợ. Nó từ đầu chí cuối là có xong chuyện hết rồi. Nghe xong rồi bà nói bà nói là con cái này con không cuốn suốt đời con kiếm cái chừng nữa thôi, con chỉ muốn cầu được vãng sanh thôi. Con đã sống đầy đủ hết rồi, không có gì mà thiếu hết, không có gì mà luyến tiếc nữa. Cái nguyện vọng cuối cùng cuộc đời con là được vãng sanh thôi, không có gì quan trọng nữa. Mà bây giờ con cái con nó chặn lại. Cuối tuần á, bây giờ 2 ngày thứ Bảy Chủ nhật tới chùa tu thì nó chặn nó. Tại sao mẹ chết tới nơi rồi mà mẹ thì giờ với tụi con cái vẫn lo ra chùa không có gì. Bà nói tao sắp đi rồi mà tao sợ là Phật tới đón tao, tụi bay níu áo tao lại. cái tôi giảng nó sao ở đây chuyện nào bác đi có hai cái pháp đó có thể giúp các bác được. Làm nó đi, nghe bà tin chuyện sao mà nói xong. Tôi nói bây giờ tin xong chưa? Tin rồi. Thì bây giờ nó bác bây giờ bỏ thì giờ với con cái thêm tí đi. Bây giờ bác có tới chùa thêm có cả tuần đi nữa, thêm có 20 năm nữa. Cái phước bác đào ra để vãng sanh, bác sao bằng phước để chúng tôi làm cho bác được. Đúng không? Nếu thực sự chúng tôi có thể gửi người đi được, cái sức tạo phước chúng tôi rất là nhiều.
thành cái phước, cái sức mà quý vị tạo, cái sức đó mà so sánh sức quý vị tự tạo lấy cả 10 năm, 10 kiếp nữa, mà sao so sánh được? Còn lo gì nữa? Thì bây giờ thay vì cái pháp nó thoải mái, thay vì cái gì mà phải lo bon chen, lo mà tới chùa để mà tu nữa nọ, ta đi bỏ thì giờ với con cái gia đình để giúp đỡ tụi nó đi, làm cho nó thoải mái đi, ok? Không phải là đừng giúp tụi nó hả? Nó pháp phải nhẹ nhàng như vậy nó mới có cái thiện cảm với pháp mà tu được chứ. Chứ pháp đại thừa với cái gì mà toàn là lo cho tự lo mình không à. Chỉ là tôi đi, tụi bay đừng có néo ta, đừng níu kéo ta. Pháp như nghèo nang dữ vậy. Hả? Gọi là đại thừa hả? Hả? Cái đó đại thừa không? Tu cái pháp nào mà nói tôi phải bỏ hết tất cả để tôi đi vãng sanh tôi, quý vị không có được làm cản đường tôi. That's not Mahayana. Not to me. Đối tôi đó không phải đại thừa. Cái đó là tiểu thừa. Có đại thừa gì đâu thế nữa. Không chơi. I explained to you last week there's a lady who came down here from San Jose. She's in her late 60s, early 70s, and she says, I have a good life. I've traveled all over. I've never lacked anything. I don't have no regrets. And towards the end of my life, all I want now is rebirth at all costs, any cost. Okay, so I switched religion. I searched all over, and now I became Buddhist, and I go to the temple on the weekend, Saturday and Sundays, 2 days. Okay, not many people would do that. Crazy. I only call crazy people who are willing to do that. Okay, and then I start going on Wednesdays to the temple as well. And my children stopped me and they said, Mom, you don't have much time left. Can't you give me some time? Can you give us some time? Okay, we want to spend time with you. She says, no, don't do that to me. Okay, don't get in the way of my obtaining my rebirth. I don't want the Buddha to come to get to the point where the Buddha comes to greet me and you are holding me back by my feet. That's what she said. All of them. Okay? The hell with you. Just leave me alone. Let me take care of my rebirth. So I explained to her for an hour, her and her two granddaughters and her son. I said, for an hour I explained Dharma to them. I said, okay, we have a rebirth Dharma that the two sides that would take care of you before, during, and after. Okay, and so on. So I explained to her and said, are you happy? I said, yes. And I said, okay, so what do you want? He says, please help me. I said, okay, I helped you. And then I said, will you do something for me? He said, what do you want, Master? Now she's nice to me. I said, will you spend some time in your family for a change? Be nice to them. Because I want them to have a good impression of Mahayana. Because if you go to the temple even more often or all the time for the next 20 years, the next 20 kalpas, the blessings generate for rebirth for yourself cannot be compared to what we can generate for you. So relax. If I promise to take care of you and help you, what have you got to worry about? Instead, I want you to help me by presenting an image of Mahayana that is human, that is caring. It's not selfish. Mahayana is not selfish. Be nice to your family. Spend time with your family. So that they have a good impression of Mahayana. That's helping the Pure Land Dharma door. It's a lot more useful that way, the Pure Land Dharma door, than going to the temple and recite the Buddha's name. You say, yeah, I think about it. Thank
Yeah, think about it. Yes, question. I have a question. Do you have the other way? Yeah. Cái cũng về cái phần mà thầy dạy chúng con là nên có thời gian với gia đình, mà cái khoảng đó hôm đó thì con có nói với thầy là con có thể trở lại với gia đình, sống theo sự bình thường thời gian với gia đình, thì không có thể đi chùa thường xuyên như bây giờ. Thầy nói thầy sẽ giảng cho chúng con thật phần sau. Hôm nay thầy có thời gian giảng cho chúng con thêm phần đó. He says, so that's what you keep on telling us. Spend more time with your family, but I'm concerned about that because it might get in the way of my cultivation. No, it won't. No, it won't. The more selfish you are in your cultivation, the more resistance you get. Quý vị mà càng ích kỷ về cái chuyện tu hành của mình thì gia đình quý vị càng cản trở quý vị. Okay? There's no need. There's no need to be extreme about it. Yeah. You have to change your ways, because before you approached it the wrong way because you were forceful. Now Mahayana is malleable, it's very soft, it's no form. Cái đại thừa, cái pháp đại thừa nó uyển chuyển dễ sợ, khi bóp nó không được. You cannot squeeze it. Okay? Thành ra the message to you, to all of you, is that I want you to understand, consider cultivation as a form of caring for the people around you. Cái pháp tu hành của mình là cái pháp là mình tu để mình mở trí huệ ra, để mình thương yêu những người xung quanh mình. Because you are lay people, quý vị là người tại gia. You're not like me. I'm sever everything. Tôi chặt hết tất cả là khác, pháp tôi là pháp khác. Còn cái vị mà còn cái vỏ mà tài gia đó, as long you're a lay person, you need to learn to be nice to your family and take care of your family. That's Mahayana. Mahayana teaches you to be a better mother, a better father, a better friend, okay, a better sister, okay. That's Mahayana. It teaches me to be a better monk. It's a different dharma for different people. Cái pháp mọi người nó khác. Okay? You cannot deny your responsibilities to your family. Không thể nào mình ở nhà mà mình coi thường những cái trách nhiệm của những cái người nhà của mình. When you become a left form person, it's a different story. Nếu quý vị có cái duyên mà xuất gia là chuyện khác. Còn tại gia phải take care of your family. Yes, as long as you're home, you better learn how to take better care of your family. Okay? That's just how I feel about it. Yes. Thưa thầy, nếu mà thầy nói như vậy đó thì con nghĩ mình không có, theo như cái gia đình của con đó thì chắc con không có thời gian nào mà đến chùa thường được. Tại vì một cái gia đình
làm sao mà có thời gian cho mình để mình tu. I'm not saying you must spend all your time with your family. Not at all. Did I say that? Tôi đâu có nói là quý vị phải bỏ hết tất cả thời giờ quý vị cho gia đình quý vị đâu. Never said that. Nhưng mà cái đó là cái những người xung quanh của mình. Thầy không bao giờ nói chuyện đó. I'm talking about you spending quality time with your family, not quantity time with your family. Mình biết khéo léo chứ, mình chọn cái thời giờ quý báu mình với gia đình mình cho hết tất cả những người gia đình mình thì giờ gọi là cái giá trị chứ đâu phải là số lượng, đâu phải nhiều là tốt đâu. Right. Quality time. It's a made-up concept. What's quality time? Ask me then. What's a quality time? There is no such thing. Okay, you say no such thing. Let's hear other people's opinion. What's quality time? Thì giờ giá trị là cái gì gọi? Thì giờ cái gì gọi là có giá trị? What is it? Tell me. What is quality time in your family? What is it? It's the time you spend with the other person and make the other person most happy. And you are happy too. Is there such a thing? Quality time, I submit to you, it is time you spend on solving their problems. Not your problems, their problems. Cái giá trị thời giờ mình cho gia đình mình là thì giờ mình bỏ ra để giúp họ giải quyết vấn đề của họ, không phải vấn đề của mình. You buy that, young man? You buy that, young man? Huh? It's completely false concept all the time. And so you're talking about actions, not time. You know, those actions don't change time. Time is immutable. But it's nice if you try to solve their problems instead of expecting them to solve your problems. That's nicer. That has to do with behavior, not time. Why is that? You're asking the wrong question. You're stuck on the concept. You're stuck on your viewpoint. You should pursue me until and reveal the flaws in my logic, not show the strength of your logic. In debate, my friend, you have to beat my rationale. You cannot win unless you beat me. That I admit that you win. Otherwise, it go on forever and on and on and on. Does it make sense? What's wrong with my rationale? You should say, okay, so why does it have to solve their problem, not my problem? Because you're smarter and you're wiser than they are. I'm not disagreeing with that. And therefore, the wise ones had to solve the other people's problems, not yours. Of course, that's right, but it has nothing to do with time. That is time right there. Time that you spend on doing constructive things by solving the problems. That's quality time. It's not BS time. It's time that brings them benefit. Concrete benefits. I call it quality. I don't know what else to call it. Certainly it's not quantity. We're still talking about behavior, not time. It's okay. You can look at it that way. You're just wrong.
You don't know how to debate. You have to destroy my position. You're not destroying my position. It's correct. It's just that it's not time. Everything you're saying about actions is absolutely right. I'm not arguing about that. To act requires time. How can you act without spending enough time acting, carrying out your plans of action? I see it, but it has nothing to do with time. But okay. I translate time into action because it has to be constructive. It's not BS. That's my point. Quality in time is not something you say, oh, I think it's quality time. No, quality time to me is concrete actions. You have to take a lesson in debate, logic. Okay, cái thì giờ cái giá trị thì giờ nghĩa là sao? Là mình bỏ thì giờ mình giúp những người xung quanh mình á, giải quyết vấn đề của họ. Tại sao gọi là giá trị thì giờ? Có giá trị. Tại vì mình có công phu hơn họ, mình có trí huệ hơn họ, mình có cái pháp. Thành ra mình có thể giúp họ giải quyết vấn đề họ dễ dàng hơn họ có thể tự giải quyết lấy. Ông này ông cãi lui cãi tới, tôi nói ông cãi lui cãi tới mà ông không biết cách cãi, ông muốn cãi là ông phải hủy hoại cái tư thế của tôi. Chứ ông nói là ông không đồng ý với tư thế tôi đâu có đủ, phải nói là tôi sai, ông mới thắng được tôi nhé. Ông muốn thắng tôi ông phải nói tôi sai nhé. Ok? Thì tôi dặn gì ông nói thầy nói như vậy là thầy nói đúng, cái lý đó là đúng, là nó về cái hành động chứ không phải là về thì giờ. Không có gì không có liên quan tới thì giờ. Tôi nói tôi dùng cái chữ hành động tại vì cái thì giờ đó muốn làm những việc đó tốn thì giờ mới làm được. Tôi nói rõ ràng, tôi giảng nghĩa cái thì giờ qua cái hành động để cho nói là cái nó thực tiễn chứ không phải là chỉ nói lời nói thôi. Mình bỏ thì giờ mình làm những chuyện để làm lợi người khác, để cho người ta thấy rõ ràng cái thì giờ mình làm đó có lợi cho họ, nó thực tế cho họ, đâu phải nói chuyện nó khơi. Mới hòa nó có giá trị cho người ta chứ. Người ta đặt cái giá trị ở chỗ người ta lợi được chứ, người ta mới thấy giá trị chứ. Đâu phải mình làm cho mình. Okay, any questions? Yes. Nhiều khi thì con gặp những trường hợp đó, con cũng cố gắng là con làm, nhưng mà nhiều khi cái lực của mình không đủ, vậy thì mình làm sao để mình phải tiếp tục hay là mình back up đưa việc ra. So the question is, that's what I agree with the principle, but sometimes we don't have enough wisdom to do it. Then you bring the question to the temple and ask. Nếu mà không đủ sức thì đem tới, mình đem vấn đề đó nêu ra để mà hỏi. Then you take advantage of the great assemblies wisdom. Mình lợi dụng cái sự trí huệ của cái đại chúng. Okay? I'm running out of time. And therefore, for example, tomorrow or the next time around, I'm going to ask Lan to bring up a question. Okay? This is the problem she has. She says, my youngest daughter says, I don't want you to live the home life. I want you to be around. There's no need for you to live the home life. I want you to cultivate at home. And she becomes very violent with it. She doesn't know how to deal with it. So what to do? I say, I don't know. Maybe I ask someone else. Thì hàng như cô Lan lần trước cô hỏi, có đứa con gái mà con nhỏ nhất mà nó la bại, nó không được xuất gia, phải ở nhà, nó muốn mẹ nó ở nhà, muốn tu ở nhà cũng được, tại sao phải cạo đầu làm cái gì, bỏ nhà làm gì, nó muốn có mẹ chứ không muốn mất mẹ. Rồi nó bắt đầu nó hung hăng, nó hung tợn lắm. Mình làm sao bây giờ? Tôi gãi đầu tôi cũng không biết nữa. Tôi nói để tuần sau có cơ hội tôi hỏi mấy người khác thông minh hơn tôi để người ta có ý kiến gì. Okay? So we might talk about it. Okay? Thành ra mình dùng cái sự trí huệ của đại chúng để mình giải quyết vấn đề đó. Okay? Không, đừng trả lời. Don't give an answer. Đừng trả lời. Hình
Let's think about it. Quý vị suy nghĩ. Okay. Can we talk about it another time? What to do? Here's the youngest daughter and say, hey, I don't want. I want you to do it my way. Okay? All right. Shall we talk when? Next Saturday or tomorrow? Tuần sau hay là ngày mai? Next Saturday. You need to make a reservation because if I forget, I'm bringing it up tomorrow. You say, no. I have to wait until Saturday. Okay, next week. Okay, we wait. Next Saturday, we bring out the Shariras, Shakyamuni Buddha Shariras. Tuần sau, thứ Bảy, mình sẽ đem cái xá lợi của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni ra. I only bring it out once a year. Một năm chỉ đem ra một lần thôi. Saturday and Sunday, so you can people can come here and bow to the Shakyamuni Buddha's birthday celebration next weekend. Okay. Tuần sau sẽ đem xá lợi ra để quý vị đảnh lễ xá lợi. Năm được một lần thôi, xong tôi cất lại, and then I hide it again. Okay. Cả 2 ngày luôn, về thứ Bảy với Chủ nhật 2 ngày liên tiếp. Okay. Yes, Christy, you have a question, not answer, right? What question do you have? Well, it's a personal question. Yeah. My brother asked me what do I want for my birthday. Since it's coming up, and I say I don't need anything much. I just need you to spend time with me. And he's like, oh, okay. So I say, oh, can you come to the temple with me? Ooh, that's a low blow. That's a low blow. Yes, and? And he asked me from what time to what time, and after I told him the time, he's like, oh, that's a lot of time for me to go. Because he's a very busy man, so I understand that. I don't know how to deal with that. I just throw out. No, I wouldn't do that. No, it's sweet of you. I think he likes it when you talk like that. Okay. I would ask for a Ferrari or something like that, but that's me. It's for the people who are not interested in religion and something like that. You shouldn't ask them for that long a time commitment. That's too much. Okay. Usually, if you want to help people, you have to wait until they have a need. Don't bring them to the temple unless they have a need. Okay. Thành ra những người trong gia đình mình mà mình không biết gì tôn giáo nhiều, người ta có những đam mê khác, mình không nên đụng người ta quá. Trừ khi người ta có cái nhu cầu. Okay. Đem tới chùa mới được. Chứ còn mà mình dẫn tới chùa không, ta. For example, what need are we talking about? For example, like you did, you say, just want to spend time with you, but not for a day. Just show up go and bow to the Buddha, and maybe have lunch. Okay, maybe listen for a few minutes and then have him leave. That's fine too. I wouldn't go for anything longer than that. Okay, that is quality time. Okay, be smart. You have to go very slow, baby steps. Okay, and that's what I would do. Okay, no long stretches, very short. All right. Tôi khuyên là những người mà ta không thích tới chùa, ta tới một tí thôi, để người ta sức nó chừng đó thôi. Tới tí xíu là lễ Phật rồi ăn trưa này nọ. You show a little bit of pleasure. You see, what happened is this. I tell you why you want to do that. You want to do that because he's curious about what draws you to the temple. So you're sharing the part of your life that he doesn't know about. Your feeling he doesn't know about. So it's a gift.
It's a form of sharing, and it's great. He'll appreciate it. That is quality time, as long as he gets to understand you better. Okay? But don't overdo it. Okay? It's more like showing why you like it so much, why you spend time doing it this way. Because they worry, they wonder, what is it, what draws you, or what turns you on about these things. So you find a way to explain to them why you invest time in your life to do these things. Okay? It's going to help them tremendously. Tôi khuyên những cái người mà bỏ thì giờ tới chùa đó phải cẩn thận với người gia đình của mình có cái cơ hội thì mình cho người ta thấy cái khía cạnh tại sao, cho người ta hiểu được tại sao mình bỏ thì giờ tới chùa. Okay? I give an example. Very, very concrete example. My brothers came to see me a few months ago. Mấy tháng trước á, có mấy người anh em tôi tới chùa, tới thăm. Okay? They came to visit my mother. Về Bồ Hận Liang. Tôi tới để thăm mẹ thôi. And I happened to be here. And that's why they wanted to see me as well. Rồi sẵn tôi có đây, họ cũng gặp tôi. And I was busy, so I had to wait for 3 hours. Tôi bận quá. Thành họ phải đợi tôi 3 tiếng đồng hồ. Okay? And when I was done lecturing on the weekend, sau khi mà tôi giảng xong cái buổi chiều rồi thì tôi mới nói chuyện với hai người em của tôi. Then I had to speak with them. I spoke with them. And you know what I did? I explained to them what it's about. So I started telling them about what they wanted to hear. I joked with them. I explained what I do in under their eyes. They like to do certain things, so I explain Buddhism I explain my activities from their perspective. And then I spend an hour joking with them and bypassing all the temples, activities, okay? My entire time is for them. No one else. That's quality time. Okay? I'm educating them. And then after an hour and a half, I told them, you know why I've been telling you this? Not because I want to brag about myself. Okay? I want to tell you this because I know you're wondering about what your mother's doing in my temple. Because I know you wonder. That she gave up her freedom. She gave up and submitted herself to my program. So I want you to see what she's getting into and whether it makes sense for you or not. So that you can walk away from here having an idea of what she's involved in and whether it makes sense to you or not. That's why I spend the time talking to you, not to brag about me. So it's educating and sharing for their sake, not mine. Does it make sense? So from your brother's perspective, he's curious about why, all of a sudden now you go follow your mother and go to the temple now every weekend. That's too much. And then you bring your own daughter with it. There's a big change happening here. And you're smart about it. You make sure that you educate your family gently about it. Because they do wonder about it. And that's what I mean by spending time, quality time with your family. Resolving their needs to know. Not to prove you're right or you're superior. Only enough to tell them what they want to hear, what they need to hear. What you do is your business. They don't need to understand. You're always way up here. How can they possibly understand why, what a fourth dhyana guy is doing or second dhyana gal is doing? They're way in the desire. They're worried about food, sex, and sleep. There's no two ways about it. Okay? Ask him.
food, sex. I mean, food, sleep. Yeah, nothing. Me neither. Okay? So, this is where people are. There's no sense in talking about where you are. They have no idea. They have no clues. Thành mình phải biết khéo léo. Cái người gia đình mình, người ta thắc mắc tại sao mình bỏ thì giờ bỗng nhiên lo làm việc, lo tới giờ một cái là chạy tới chùa. Người ta thắc mắc, ủa cái chùa cái gì mà lạ dữ mà dám lấy thì giờ của cái người này trong cái đình của tôi. Tôi phải giảng như từ từ ta thấy. Về cái phương diện của họ thôi. Sao họ thấy được cái trình độ mình được, mình trình độ họ chỉ còn thấy được ăn ngủ với là tình dục thôi. Phải nói về chuyện ăn ngủ tình dục thôi, nói chuyện khác làm cái gì? Đúng không? Cái đó là bây giờ có giá trị. Giải quyết cho họ, để phải giải quyết cho mình. Hiểu không Lan? Họ có những cái thắc mắc, có những nghi vấn, họ có những cái hoang mang. Tại sao một người có thể thu hút được cái người mẹ của mình, người vợ của mình? Phải giảng nghĩa từ từ cho thấy được chứ. Hiểu chưa? Không thôi người ta sẽ thắc mắc, tôi nói thắc mắc tại sao dành thì giờ của tôi? Tại sao tôi phải hy sinh thì giờ của mẹ tôi, vợ tôi cho cái chùa làm cái gì? Tại hy sinh nhưng mà có lợi cho ông, có lợi cho con. Từ từ người ta sẽ thấy cái đó. Phải biết khéo léo từ từ, chuyển từ từ. Chứ còn mình cứ chạy quanh hoài, người ta cứ dí mình hoài, nó tại sao hoài. Hiểu chưa? Cái đó là khéo léo của mình. Như cái cặp vợ chồng này khôn lắm. Hai người con gái với con dâu, với con rể mới từ xa từ bên Phi Châu về một cái là dụ nó tới chùa một cái để làm gì, để thầy nói pháp cho mà nghe. Thầy nói pháp cho nghe xong nhóc nó đứng lên nó cười, nó nói cái này hay, cái này có vẻ được rồi nghe. Nói anh câu nó khen, nó nói là tôi là theo cái dòng cái tôn giáo Do Thái, mà tôi nghĩ là sau này con tôi có thể Phật giáo cũng có vẻ có lý nữa. Ngỡ mắt cho nó thấy. Ok. Hai cái tiếng đồng hồ nó giúp nó biết bao nhiêu, nó mở cái tầm mắt cho nó thấy. Nó thấy là cái thế giới nó rộng hơn nhiều. Cái giác quan nó có nhiều cái khía cạnh nó chưa nghĩ tới được nữa. Của nó đó, nó phải suy nghĩ tới mà nó chưa nghĩ tới. Mình giảng cho nó nghe. Giảng như biết làm sao mà dạy con. Nó đẻ đứa con ra nhưng không ai dạy nó, dạy con. Ngồi mình nói chuyện dạy con cho nó nghe. Tuần trước mình nói chuyện dạy con không à. Mình trình bày những cái vấn đề mà tụi nó cần. Nó phải nghe những cái vấn đề đó. So it's just like Mr. Hoa and his wife here. They're very smart. Last week they brought their daughter who had a newborn and her husband who came back from Africa, and they came here for 2 hours and they just listened to the lecture. And somehow they managed to bring them to the temple. And the husband is Jewish, and the daughter is too smart. She doesn't believe in anything. So after 2 hours, we spent a lot of time talking about raising children. They have no clues how to raise children, and so on. And at the end, the husband who's Caucasian, he said, this it's a very interesting perspective. I'm Jewish. I said, of course, your name will indicate you're Jewish. I said, but my son, I don't know when he grows up, maybe it's Jewish, maybe Judaism or Buddhism. Might make sense to him. He was that impressed. Okay, so so they did good in sharing the time and giving them a chance to have a glimpse of why they spend so much time at the temple, because they care. Thành cái khéo léo của hai bác là chỗ là dẫn chuyện nó tới để cho nó có cái cơ hội nó khám phá ra tại sao nó bỏ thì giờ làm ở chùa làm cái gì.
Okay? That is quality time. Yeah. Text me. Yeah, I'm not. Okay, you're the master. It's your temple. Yes, it's my temple. I don't have to agree with you. Yes, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, thank you. We stop here today. We are still on the same slide. Next week. Okay. So we discuss lunch problem next Saturday, right? Tuần sau mình nói chuyện cái cô kia của Lan phải không? Or is that for sure, right? You come to me next week or tomorrow? Huh? It's next Saturday or tomorrow? Everyone's so excited. Yeah. Huh? Tomorrow? Huh? But tomorrow has been in the morning. It's too much. Huh? Tomorrow morning or afternoon? Okay, well. Okay, let's do the transference and then... Page 38. Oh, no. Reference first, and then we do the... May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding a threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Page 38, please. Mở trang 38.